13.271 ca COVID-19, phủ sóng hơn 210 triệu liều vaccine. Ngày 20 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 13.271 ca COVID-19, trong đó 10.436 F0 cộng đồng. Chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ 5 đến 11 tuổi được triển khai ở nhiều tỉnh thành. Tính từ 16 giờ ngày 19 tháng 4 đến 16 giờ ngày 20 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.271 ca nhiễm mới tại 61 tỉnh, thành phố. Có 10.436 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 1.039, Phú Thọ 880, Bắc Giang 586, Gia Lai 561, Quảng Ninh 551, Vĩnh Phúc 518, Yên Bái 506, Nghệ An 504, Tuyên Quang 437, Bắc Cạn 418, Đắk Lắk 415, Lào Cai 404, Thái Nguyên 351, Hải Dương 344, Quảng Bình 340, Thái Bình 273, Lâm Đồng 263, Hưng Yên 258, Bắc Ninh 255, Nam Định 244, Lạng Sơn 231, Bà Rịa, Vũng Tàu 221, Cao Bằng 216, Ninh Bình 207, Hòa Bình 180, Hà Giang 180, Thành phố Hồ Chí Minh 179, Đắk Nông 172, Hà Tĩnh 169, Quảng Nam 167, Sơn La 163, Lai Châu 154, Bình Phước 150, Hà Nam 143, Bình Dương 136, Đà Nẵng 129, Điện Biên 119, Bình Định 118, Tây Ninh 114, Vĩnh Long 112, Bến Tre 108, Quảng Trị 108, Quảng Ngãi 104, Cà Mau 72, Hải Phòng 69, Phú Yên 63, Thanh Hóa 55, Thừa Thiên Huế 47, Khánh Hòa 47, Long An 38, Bình Thuận 35, Kiên Giang 20, An Giang 19, Bạc Liêu 18, Sóc Trăng 17, Trà Vinh 17, Cần Thơ 10, Kon Tum, Đồng Nai 5, Hậu Giang 3, Ninh Thuận 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Thành phố Hồ Chí Minh -378, Hải Dương -187, Yên Bái -99. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Gia Lai +280, Lâm Đồng +263, Bắc Giang +243. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.429 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.502.590 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 106.186 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.494.842 ca, trong đó có 9.065.417 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.536.828, Thành phố Hồ Chí Minh 607.699, Nghệ An 477.687, Bình Dương 383.022, Bắc Giang 381.519. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.540 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 9.068.234 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 896 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 646 ca, thở oxy dòng cao HFNC 112 ca, thở máy không xâm lấn 26 ca, thở máy xâm lấn 109 ca, ECMO 3 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 20 tháng 4 ghi nhận 7 ca tử vong tại Bình Định 1, Cần Thơ 1, Đắk Lắk 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Lạng Sơn 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 15 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.982 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 19 tháng 4 có 291.030 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 210.107.957 liều. Trong đó trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã tiêm 88.820 liều, mũi 1.